Nhung mến chào cô bác anh chị em gần xa đã quay trở lại kênh Nhung Đặng Family Cuộc Sống Hoa Kỳ. Đây là bánh trung thu. Hôm nay Nhung xin phép được chia sẻ đến cả nhà mình cách làm bánh trung thu của Nhung, dành cho những cô bác anh chị em nào mình không có khuôn đó, vẫn làm được những cái bánh xinh xắn và dễ thương như thế này cho gia đình và cho các em nhỏ nhân cái dịp trung thu sắp tới. Thì đây là cách làm của Nhung xin mời cả nhà mình cùng tham khảo. Trước hết Nhung xin giới thiệu phần nguyên liệu để cả nhà mình chuẩn bị. Đây là dầu ăn và đây là bột mì đa dụng. Bột mì đa dụng thì mình sử dụng hiệu nào cũng được hết. Và đây là bột bánh ngọt. Để ra được cái mùi bánh thì Nhung sử dụng là bơ đậu phộng nha. Tiếp đến đây là nước đường. Nếu mà không có nước đường mình có thể thay thế bằng mật ong cũng được luôn. Và bây giờ Nhung sẽ đi cân nguyên liệu. Trước hết Nhung sẽ cho vào đây là 20g bơ đậu phộng. Và đây là dầu ăn. Dầu ăn thì mình chọn dầu nào cũng được trừ cái dầu ô liu, 50g. Tiếp đến đây là cái phần nước đường nè. Nước đường Nhung sẽ cho vào đây là 190g. Nhung thấy nước đường làm bánh này người ta bán ở chợ rất là nhiều. Mình mua về sử dụng liền rất là tiện, không cần phải nấu nước đường mất thời gian. Giờ thì Nhung sẽ rây bột mì qua cái hỗn hợp lúc nãy mình đã cân. 150g bột mì. Tiếp đến là bột bánh, mình cũng cân là 150g luôn. Nhung sẽ rây qua cái rây như thế này để bột mịn. Khi mình nhồi mình trộn lên cái bột không có bị vón cục lại, không có bị ốc trâu. Lúc đầu thì Nhung dùng muỗng Nhung trộn như thế này. Sau đó Nhung sẽ dùng tay để mình nhồi mình bóp bột nha. Ở đây không phải dùng từ nhồi mà mình chỉ làm cho bột cái hỗn hợp nó kết dính lại thành một cái khối là được rồi. Không có cần phải nhồi bột quá lâu. Đó, bột sau khi mình nhồi xong thì cái hỗn hợp như thế này nè, rất là dẻo ha. Giờ Nhung sẽ dùng màng bao thực phẩm Nhung bao lại đậy kín bột. Nhung sẽ để bột nghỉ ngơi khoảng 15 đến 30 phút. Trong khi chờ đợi thì Nhung sẽ đi chuẩn bị phần nhân. Nhân thì hôm nay Nhung sẽ làm nhân đậu xanh và trứng muối. Đây là trứng muối Nhung tự làm cấp tốc để mình làm bánh đó. Nhung sẽ sử dụng một ít rượu trắng như thế này, đây là rượu nấu ăn. Đó, mình sẽ lăn qua, có nghĩa là mình rửa sơ qua cái rượu trắng để giảm đi cái mùi tanh của trứng. Sau đó mình sẽ cho phần trứng ra cái khay để mình đem vào cái lò air fry mình nướng ha. Nhung sử dụng một ít dầu mè để quét lên trên bề mặt trứng trước khi mình đem đi nướng, giúp trứng thơm hơn và giảm đi cái mùi tanh của trứng. Thời gian nướng khoảng 5 phút. Mình cũng có thể đem trứng đi hấp cách thủy cũng được. Về phần khuôn bánh thì hôm nay Nhung sẽ đóng khuôn 100g. Trên mỗi khuôn bánh người ta có ghi cái trọng lượng như thế này để cho mình nhìn mình dễ làm nè. Với cái khuôn bánh 100g thì mình có thể mình đóng cái bánh thành phẩm là 120g. Thường thì mỗi một cái khuôn người ta sẽ bán kèm theo khoảng 3 đến 4 cái hoa văn để cho mình thay đổi. Đó, đây là những cái hoa văn nhà Nhung nè, rất là đẹp luôn. Đây là nhân đậu xanh sầu riêng. Nhung đã chia sẻ ở những video trước. Nhung sẽ để đường link bên dưới video này, cô bác anh chị mình có thể bấm vào xem lại giúp Nhung nha. Và bây giờ mình sẽ đi đóng khuôn. Ở đây cái khuôn 100g thì Nhung sẽ đóng là khoảng 120g. Trước hết Nhung sẽ cân cái phần nhân và trứng muối. Và tiếp đến là Nhung sẽ cân cái phần bột. Thì phần nhân và phần trứng muối Nhung sẽ cân 66g. Phần còn lại Nhung sẽ cân bột. Nếu mà cô bác anh chị mình thích cái da bánh mỏng thì mình có thể tỷ lệ là 2:1 ha, có nghĩa là 2 phần nhân, 1 phần da. Rồi bây giờ mình sẽ đi làm cái phần nhân trước. Nhung sẽ ấn vào bên trong cái nhân là một cái trứng muối. Sau đó mình sẽ vo tròn lại để cái phần nhân đậu xanh mình bao bọc hết xung quanh trứng muối. Rồi tiếp đến là cái phần da. Phần da bánh thì mình cũng làm tương tự, mình cũng vo tròn lại, mình ấn tay như thế này để cho cái bánh cái phần da này dẹp ra. Mình cũng có thể dùng cái cây cán bột mình cán cũng được. Rồi bây giờ mình bao nhân lại thôi. Đó, mình bao cái nhân. Mình miết cái bột lại cho cái bột mình sẽ che lấp hết cái phần nhân. Đó, mình sẽ làm để cho không có cái bọt khí ở bên trong nha. Để cho cái bánh của mình nó tròn đều đẹp hơn. Rồi tiếp tục mình sẽ vo tròn lại. Giờ thì mình sẽ cho vào khuôn mình đóng bánh thôi. Ở đây khuôn thì mình sẽ thoa một ít dầu như thế này để chút xíu cái bánh mình dễ lấy ra và cái bề mặt bánh cũng mịn và bóng nữa. Đó, sau khi mình vo xong như thế này Nhung sẽ cho trực tiếp vào khuôn luôn ha. Đó, mình chỉ cho như thế này, mình ấn nhẹ tay. Khi đóng bánh mình cố gắng giữ chặt tay cái khuôn, không cho cái khuôn chạy qua chạy lại. Và mình sẽ dùng lực ấn mạnh xuống và giữ trong khoảng 10 giây. Sau đó mình sẽ dỡ khuôn lên để cho cái bánh mình, cái dáng bánh nó đẹp và nó cái sắc nét không có bị lệch nét đó. Đó, đây là cái bánh sau khi Nhung đóng xong nè. Rất là đẹp luôn, cái nét rất là sắc nét. Tương tự những cái bánh tiếp theo mình cũng đóng y chang như thế này.
Và đặc biệt là cố bác anh chị mình cố gắng giữ chặt cái khuôn nha, không cho cái khuôn lệch qua lệch lại thì nó bị xì bột ra ngoài thì cái bánh mình nó sẽ mất nét, nhìn không có được đẹp. Những cái bánh tiếp theo mình có thể thay thế hoa văn và mình làm tương tự nha. Bây giờ thì Nhung sẽ đi tạo hình chú heo con. Thì mình cũng làm cái viên bột tương tự giống như lúc nãy mình đóng khuôn thôi. Thay vì mình bỏ vô khuôn mình đóng, mình không đóng thì mình để bên ngoài mình tự tạo hình thôi nha. Nhung sẽ lấy một cái viên bột nhỏ như thế này, mình vo tròn lại và sau đó mình sẽ tạo cái lỗ mũi heo trước. Đó, thì tùy theo cái con heo mình lớn nhỏ thì mình sẽ làm cái lỗ mũi lớn nhỏ khác nhau cho mình nó cân đối với lại con heo đó. Đó, mình sẽ vo tròn như thế này và mình ấn vào một cái phần đầu nào mình muốn chọn là để mình làm cái mặt đó. Đây. Và đây là cái cây que xuyên nướng thịt, mình sẽ dùng cái đầu mà lớn á, Nhung sẽ ấn vào như thế này làm hai cái lỗ mũi ha. Đó, tiếp đến là mình làm hai cái lỗ tai. Mình sẽ dùng một miếng bột nhỏ xíu như thế này, mình đè dẹp ra. Đó, sau đó mình sẽ để hai bên cái góc như thế này. Thường lỗ tai heo thì hay xoắn nên mình sẽ xoắn lên như thế này nha. Rồi tiếp đến là phần đuôi, mình cũng làm một cái viên bột dài dài như thế này. Đó, cái đuôi heo co tròn tròn như thế này thôi. Thì do tùy theo cô bác chị mình thích tạo hình như thế nào thì mình tạo hình thôi nha. Còn về cái phần mắt á, thì Nhung sẽ sử dụng một ít cái bột cacao như thế này nè. Mình nhồi lại cho thành một cái khối tạo cái màu nâu á, để mình sẽ ấn vào đây là hai con mắt. Nếu mà cô bác chị em là mình không có cái bột cacao á, mình cũng có thể sử dụng cái hột đậu đen của mình á, mình ấn mình làm hai con mắt cũng rất là đẹp luôn nha. Đó, đây là hai con mắt rồi xong. Giờ để cho cái mặt nó nhăn chút xíu, Nhung sẽ dùng cái đầu nhọn của cái cây nè. Mình ấn hai bên như thế này cho mí mắt cho giống như là có nếp nhăn vậy đó. Đó, nhìn đẹp chưa? Chú heo con rất là dễ thương. Nhung mới vừa tạo hình xong một chú heo con như thế này. Đó, nhìn gần chú rất là dễ thương ha. Mặt mày mũm mĩm hết trơn như nè. Nó dễ thương lắm, nhất là cái đuôi cái cưng. Đó thì tương tự mình cũng làm những cái bánh tiếp theo. Và đây là bánh sau khi Nhung đóng khuôn xong và những chú heo Nhung đã tạo hình xong đây. Nhìn rất là ngộ nghĩnh và dễ thương. Rồi bây giờ Nhung sẽ đi chuẩn bị lò để nướng bánh. Trước hết thì Nhung sẽ mở lò ở nhiệt độ là 375 độ F. Nhung sẽ nướng 20 phút ở lần 1. Và sau 20 phút thì bánh như thế này. Sau khi lấy ra khỏi lò mình sẽ xịt nước liền cho bánh nguội lại. Và trong khi chờ đợi thì Nhung sẽ đi pha cái hỗn hợp để mình quét lên trên cho cái bánh mình lên màu đẹp đó. Một lòng đỏ trứng, một muỗng canh sữa tươi và một chút xíu dầu mè. Cũng có thể là cho xíu mật ong để cho cái bánh của mình nó bóng đẹp hơn. Khi mình thăm bánh như thế này mình thấy bánh nguội đó. Thì lúc này bắt đầu mình sẽ quét cái hỗn hợp lên nha. Đầu tiên thì Nhung sẽ quét hỗn hợp xung quanh bánh trước để cho giảm bớt đi cái phần nước á. Đó. Cái phần sau khi mình quét xong xung quanh như thế này mình sẽ dùng cái cọ này mình quét lên trên bề mặt. Nếu mình nhúng cọ mình quét trực tiếp lên trên bề mặt bánh thì cái phần nước đọng lại trên những cái kẽ, cái khe đó thì cái bánh mình sẽ sau khi nướng xong cái hoa văn bị mất đi, nó không còn sắc nét nữa. Thì tương tự mình cũng quét vòng vòng xung quanh bánh như thế này. Sau cùng thì mình mới dùng cái phần cọ đó quét lên trên bề mặt bánh. Quét sơ như thế này thôi. Sẽ quét hết bánh thì sau đó mình sẽ cho vào lò mình nướng lại. Và đây là những chú heo con cũng mới vừa nướng lần 1 xong. Mình cũng xịt nước nha. Thì tác dụng của xịt nước sau khi mình lấy ra khỏi lò sẽ giúp bánh không có bị nứt. Rồi tiếp tục mình cũng quét cái hỗn hợp này lên trên bánh. Những chú heo như thế này. Thì mình sẽ quét đều thì cái bánh mình sẽ vàng đều. Rồi tiếp tục nướng lần 2 ở lửa là 350 độ F. Sau 10 phút nướng lần 2 thì bánh như thế này. Tiếp tục xịt nước để bánh mình không có bị nứt đó. Rồi mình sẽ để nguội và quét bánh một lần nữa và đi nướng lần 3. Thì lần 3 bánh sau khi nướng xong như thế này, lần 3 mình chỉ nướng 5 phút thôi. Và đây là thành quả sau 3 lần nướng. Những chú heo xinh xắn như thế này rất là dễ thương luôn. Nhìn đẹp lắm, lạ, bắt mắt và cái món này Nhung nghĩ chắc mấy em nhỏ thích ăn lắm đây. Tại nhìn những chú heo xinh xắn rất là dễ thương. Và đây là thành quả nè, toàn bộ những cái bánh mà Nhung vừa nướng xong nè. Rất là đẹp luôn, cái màu lên rất đẹp. Thì bánh trung thu mình nướng xong mình sẽ để 2-3 ngày sau mình ăn á. Thì cái đường nó lại đường á, thì cái bánh nó sẽ mềm dẻo hơn. Còn bây giờ thì cái bánh sẽ hơi bị cứng á. Bánh rất là đẹp luôn, vàng đều hai mặt, trên dưới đều vàng đều, không có bị khét bánh, không có bị quá màu, không có bị quá lửa luôn. Thì Nhung đã cân điều chỉnh từ cái nhiệt độ. Đây là một cái bánh rất là dễ làm, không phải là bánh khó. Nhung đã làm rất là nhiều lần và Nhung chia sẻ cách làm để cô bác anh chị em mình ai cũng có thể làm được và ai cũng có thể có những cái món bánh trung thu ngon nhất cho gia đình mình, không cần phải đi mua.
Công thức thì Nhung sẽ để chi tiết ở phần mô tả, cô bác anh chị em mình có thể bấm tích vào đó để xem và tham khảo. Nhung mong rằng tất cả cô bác anh chị em mình đều làm được cái món bánh trung thu thật là thành công và ngon miệng, để cho gia đình mình có một cái mùa trung thu thật ấm áp và bình yên. Nhung xin gửi lời cảm ơn và chúc sức khỏe đến tất cả cô bác anh chị đã quan tâm video của Nhung. Nhung xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại những video tiếp theo.